Xin chào mọi người, hôm nay mình sẽ giới thiệu đến mọi người về cách làm một mốt cắt và nhuộm màu outfit đơn giản. Việc đầu tiên các bạn cần đó là mở UModel lên, ở đây mình đã mở sẵn rồi. Và cái phần các bạn cần quan tâm đó chính là cái thư mục game này. Trong game thì chọn Character. Trong Character bạn mở ra sẽ thấy là gồm có Arc này, đó là file phụ kiện, gồm những cái như là cánh, mũ, khuyên tai. Animation, clothes đó là file trang phục outfit cũng là phần quan trọng nhất. Ngoài ra thì cũng có những cái phần khác thì các bạn học về mốt chuyên sâu hơn thì sẽ động tới, nhưng mà tạm thời thì tốt nhất là đừng có giờ đến nó. Chúng ta quan tâm nhất đến hai cái phần đó là arc và cloth nhé. Thì hôm nay chúng mình sẽ làm mốt cắt ghép outfit đơn giản, nên chúng ta sẽ vào phần cloth và chọn một outfit để chỉnh sửa. Hôm nay thì mình sẽ chọn outfit đó là 60121 đi. Đây là outfit về, nói chung là bạch huyết nhuộm màu. Mọi người để ý thì những cái phần outfit này nó sẽ có rất nhiều phần thừa như là phụ kiện này, những cái vạt trước và sau. Nói chung là nhìn nó rất là, cái tay áo này nhìn nó rất là rối, nên mình có thể là cắt bớt nó đi để cho bộ outfit trông sexy hơn. Và hiệu quả cuối cùng nó sẽ được như thế này. Đây là cái mình đã làm hoàn thiện rồi. Mình sẽ bắt đầu vào luôn nhá. Thì việc đầu tiên khi mà bạn tìm đến cái outfit mà mình muốn edit ấy, thì bạn mở nó trên UModel, sau đó dùng tool chọn Export Current Object và export nó ra. Ở đây mình sẽ lưu tại file D. Ok. Sau khi export ra thì bạn sẽ tìm thấy nó ở đây nhá. Vào UE4 này nó sẽ có những cái đường dẫn đúng như cái đường dẫn thư mục như ở bên này. Thì ở đây sẽ là game này. Vào add nhé, character này, cloth. Đây. Hôm nay tớ sẽ edit trước cho Jun. Nó sẽ gồm có 3 file con, met và texture. Trong file met này nó sẽ có một file psg và chúng ta sẽ dùng nó để edit trên Blender. Mọi người sang đến bước thứ hai, đó chính là edit trên Blender. Mọi người dùng mở Blender nhé. Thì phiên bản mình dùng là 2.9. Mọi người kích vào và ấn delete nó đi. Kích vào và delete nó đi. Sau đấy vào file, chọn import, chọn skeleton mesh hay chính là file psg của chúng mình ấy, và vào đúng cái thư mục ổ D này mà bạn vừa lấy bạn xuất model ra. Class 600121 cool mesh, đây chọn file này nhé. Và phần bên này chọn cho mình là những cái, chọn theo đúng như cái mà mình đã chọn đây. Phải nhớ là phải bỏ cái scale down này đi, nhất định phải bỏ cái scale down này đi nhé. Ok, nó ra một cái này. Thì cái phần những cái thanh thanh que, những cái que này thì nó chính là xương của model, thì mình không cần dùng đến, là mình ẩn nó đi. Đây là phần mesh. Mình kích chọn vào model, ấn chuột phải, chọn set smooth. Sau đó chuyển sang phần viewport này, viewport setting này nhé. Ok. Mọi người vào cái phần material của Pro Style này, chọn UNOS. Nó sẽ ra một cái bảng như này, bạn chọn ấn vào cái nốt vàng ở phần base color, chọn image texture và open file texture ở chính cái file 60121 mà mình vừa export ra nhé. Chọn file D. Mọi người thấy ở đây thì có 4 file D, M, N, S đúng không ạ? Thì với một texture của một model cơ bản ấy, thì nó sẽ gồm có file D, file M, file N và file S. File D đó là file về màu sắc, họa tiết.
màu sắc và họa tiết. Nói chung là những cái mà mình edit nhiều nhất. Để đổi màu các thứ thì mình đều edit trên file D này này. Đổi màu này, cắt vải các thứ thì mình đều edit trên file D. File M là file quy định chất liệu, ví dụ như là chất liệu kim loại, chất liệu đá quý, chất liệu da đều được edit trên cái file M này. File N là một file về gọi là vân, hoa văn. Ví dụ như là bạn muốn có một cái viền áo ấy để cho nó nổi lên so với cái phần còn lại của áo ấy thì sẽ dùng file N này để tạo cái hiệu ứng đấy. File S là file độ tương phản ánh sáng. Với một cái mốt cơ bản ấy thì chúng ta với một mốt cắt ghép và nhuộm màu thì thường chúng ta chỉ edit file D và file S mà thôi. Thế mình chọn file D nhé để nó hiện màu áo lên. Đây. Ở đây là nó có một phần gọi là phần OP. Phần OP chính là phần trong suốt, quy định màu trong suốt. Bạn chọn thì image đấy. Ok, xong rồi. Đây mình có một cái, mọi người ấn chuột giữa nhé. Mọi người ở trong Blender mọi người ấn chuột giữa để quay model nhé, quay góc nhìn. Sau khi ấn PS key vào và ấn texture vào rồi thì mọi người tại đây mọi người chuyển sang chế độ edit mode cho mình và chuyển sang chọn để chuyển sang thể hiện hình khung nhé, hiện theo ô nhé, hiện theo lưới ô lưới nhé. Và sau đó đây mọi người di chuột vào những cái phần mà mọi người muốn xóa, chọn L, chọn L, bấm nút L thì nó sẽ chọn hết tất cả các vùng. Nó sẽ chọn hết tất cả các vùng mà các bạn muốn xóa đi. Không muốn chọn nữa thì ấn Ctrl Z. Đây, rồi sau bấm để xóa đi bạn ấn Delete này, chọn Fade. Đây, thế là xong. Mọi người thấy cái phần đen đen này không? Nó chính là cái phần kiểu ở phần dưới da ấy, thì bên NC nó sẽ tô sậm đi để kiểu tạo cảm giác là độ bóng ấy, nhưng mà thực ra là nó cũng không cần thiết đến phải làm thế. Mình cũng thấy hơi kỳ, không hiểu tại sao designer lại làm trò này. Đây, mọi người cứ chọn này. Và nếu khi mà mọi người chỉ không muốn xóa hết mà mọi người chỉ muốn xóa một phần thì làm thế nào? Thì mọi người kích chuột vào. Thì nói này, các bạn giữ shift nhá. Bạn kích chuột và các bạn giữ shift thì các bạn có thể chọn nhiều điểm cùng một lúc. Đấy. Còn không thì cứ di chuột vào phần mình muốn rồi chọn L thôi. Mình sẽ xóa hết những cái phần kiểu nhìn trông nó rối rắm đi. Thường nhá, những cái phần bị đổ bóng như này này thì mọi người sẽ phải tô lại màu da trong Photoshop, tô lại để cho nó thành màu da chuẩn ấy. Cái việc tô đẹp hay không thì nó phụ thuộc vào khả năng của mỗi người thôi. Ok, những cái phần như thế này cũng thế. Phần như này thì thường mình sẽ chọn sang cái phần bên này, chọn sang cái chế độ này, sau chọn hết vùng này, Ctrl L để các bạn chọn hết một vùng này, Ctrl L để chọn hết từ những cái vùng liên quan đến nó. Ctrl L cẩn thận kẻo bị chọn vào body ấy nhé.
DS này, file L. Đây, ok. Đây, cơ bản là xong rồi. Ok, sau khi mà mình xóa hết tất cả những cái phần đấy đi rồi thì mình đến bước tiếp theo, đó là export lại cái file này và edit trên Photoshop. Mọi người phải hiểu là cái việc mà bạn cắt những cái phần mà bạn muốn xóa đi ở trên Blender ấy, nó chỉ là một cái kiểu để cho các bạn một cái nhìn trực quan hơn về việc cắt xem nó có đẹp hay không, cắt cái đấy đi nó có đẹp hay không, nó có ok hay không mà thôi, chứ nó sẽ không giúp các bạn xóa được cái phần đấy ở xóa thẳng cái phần đấy trên game đâu nhá. Mà cái việc xóa thì bạn phải được thao tác ở trong Photoshop. Và để thao tác được ở trong Photoshop thì mình chọn file này, export này, chọn lại model nhé, nhớ chọn lại model này, chọn file này, click vào để nhé. Edit mode đúng không? Bây giờ vừa nãy các bạn đang ở trên edit mode đúng không? Thì sau khi mà cắt hết xong thì các bạn chuyển về object mode để xem lại một lần nữa xem đã ổn chưa. Nếu mà ổn rồi thì lại chọn model và chọn file, chọn export và export nó ra dưới dạng OPG. Ok, mình sẽ export nó ra. Mình đã tạo một file là file texture mode này. Desktop. Mình tạo một cái file ở đây. Thì ở đây mình đã tạo sẵn một file OPG rồi. Đây. Rồi sau các bạn export nó ra thôi, chọn object, OPG object rồi export nó ra. Rồi ok, file Blender này cũng nên lưu lại. Đây, file mình đã lưu sẵn nó là 60121 rồi nên mình không lưu lại nữa. Ok. Sau khi xong, thế là xong bước edit trên Blender và tiếp theo chúng ta đến với bước edit trên Photoshop. Photoshop để edit thì các bạn nên chọn phiên bản từ 2018 trở lên nhé. Ở đây, bạn chọn Open. Tìm đến cái file đấy. Đây, file OPG này. Và Open nó ra. Ok. Đây. Đây bạn có thấy, các bạn có thấy nó sẽ trông nó hơi tối đúng không ạ? Thế bạn chuyển sang tab 3D. Vào chỗ này, chọn New Infinite Light. Cho nó thêm vài cái đèn. Để lúc edit nhìn cho dễ. Đây. Tắt shadow đi. Giảm xuống còn tầm 70 là được. Giảm đèn xuống còn phần 70. Ok. Đây. Trông nó sẽ như thế này. Và tại đây nhá, các bạn click. Mình thì mình đã chuẩn bị sẵn một cái file mình edit sẵn rồi. Thì đây là file mình edit sẵn. Thì khi mà các bạn sau cái bước mà các bạn mở OPG ra, open được cái file OPG để trên Photoshop ấy, thì các bạn click chuột phải vào cái model, chọn tab thứ hai, chọn vào cái này bên cạnh cái diffuse này, diffuse này chính là D nhé, file D đấy, rồi chọn edit texture. Đây nó sẽ nhảy ra một cái, nó sẽ nhảy ra cái file để các bạn edit. Đây mình đã edit sẵn rồi. Thì ở cái file này các bạn sẽ nhìn thấy, mình sẽ đợi tí, mình cho này là đây, cái file gốc trông nó sẽ như thế này.
Các bạn sẽ thấy ở đây này có những cái phần tay này, thì đấy, cái phần tay bị đổ bóng đây. Thì để edit nhá, thì các bạn sẽ chọn cái phần, việc đầu tiên các bạn cần ấy đó là phải bật UV map lên. Đây là phần UV map. Những cái phần mà nó không hiện cái đường UV map màu xanh này, cái phần UV map này các bạn có thể chọn màu tùy thích nhá. Thường mặc định thì là nó là màu đỏ đấy, nếu mình chuyển sang màu xanh cho dễ nhìn, tại vì cái bộ này nó có nhiều phần màu đỏ quá. Thì thường là nó màu đen và màu đỏ. Thì đây, những cái phần mà nó không hiện cái đường màu xanh này chính là những cái phần mà các bạn đã xóa ở trên Blender. Và việc của các bạn đó là xóa nó luôn. Đó là vào phần channel này. Ôi, xin lỗi mọi người, hôm nay bị cúm. Thế là vào phần channel, chọn phần alpha 1, kích vào alpha 1, mọi người để ý không? Kích vào phần alpha 1 và xóa, dùng brush bôi đen những cái phần mà nằm ngoài, những cái phần nằm ngoài cái đường màu xanh này đi. Chính là những phần bạn muốn xóa. Ví dụ như là phần tà, ví dụ như là phần tà trước này. Phần tà trước là những cái phần này và phần này. Phần tay áo là phần này. Phần hai cái lá bùa ở đây. Cái phần lá bùa đằng sau đây. Các bạn lấy brush nhá, vào channel alpha này, bật nó lên. Bạn phải chọn một cái laser nhất định nhá, vào channel alpha này. Sau đấy tô đen bọn nó đi. Tô đen bọn nó đi. Ở đây mình đã tô sẵn rồi. Đây, mọi người thấy không? Tô đen. Và ngoài ra thì mình thấy còn có một số thứ nó khá là vớ vẩn và mình muốn xóa cả bọn nó đi, nên là mình cũng xóa luôn. Dù rằng là trong file gốc thì mình không, trong lúc edit trên Blender mình không xóa, nhưng mà vào đây thì mình muốn xóa thì mình cũng xóa luôn, không sao, không vấn đề gì cả. Cũng như vậy nhá, ví dụ như là cái phần áo ngực này này, các bạn thấy áo ngực ở đây đúng không? Cái phần áo ngực ở đây thì các bạn hoàn toàn cũng có thể xóa vào nó, ví dụ như là xóa về họa tiết hoa văn gen rủng gì đấy vào đây để cho nó thành kiểu gen hở ngực ra cũng được. Cái đấy là tùy sở thích. Ví dụ như là này, chỉ cần những cái phần ấy, những cái phần mà các bạn bôi đen ở trên channel alpha của file D thì nó sẽ biến mất hoàn toàn ở trên game. Chỉ cần các bạn bôi đen nó ở trong channel alpha là được. Channel alpha 1 này nhá. Bạn bôi đen nó đi là được. Và khi bôi đen và khi bôi ở cái channel alpha này này, các bạn phải chú ý nhất đó là những cái phần da này này. Phần da này nhá. Đây là những cái phần màu này chính là hiển thị da này. Khi mà mình bôi chềm vào ấy thì cái phần da đấy nó cũng sẽ bị biến mất ở trên game. Thành ra là mọi người phải chú ý nhá. Đừng để bị tô chềm. Nếu mà mình không muốn nó biến mất thì đừng tô chềm nó vào. Ở đây thì mình đã edit màu. Ok. Sau đấy là đó là phần edit về channel để việc xóa. Đó là về việc xóa những cái phần mà không cần thiết đi thì chỉ cần tô đen trên channel alpha là được. Còn bây giờ làm thế nào để nhuộm màu? Thì ở đây, ví dụ các bạn muốn bật lại vào RGB nhá. Quay lại tab RGB. Thì ví dụ các bạn muốn edit màu của cái tất này thì đơn giản thôi. Bạn bật UV map lên để nhìn thấy xem là rõ cái tất này nó có những cái phần nào thuộc về cái tất đấy. Trên game nó sẽ chỉ hiển thị những cái phần mà nó nằm trong cái đường UV map này thôi. Nằm ngoài UV map nó sẽ không hiển thị đâu nhá. Đây, mình sẽ dùng cái bút phần để chọn này. Mình sẽ tổ phím là phím L nhá, để chọn.
Sau khi chọn thì bạn ấn Ctrl G. Sau khi chọn xong vào đấy bạn ấn Ctrl G. Để làm sao? Để tạo thêm một layer mới có cái phần đấy. Đây. Và như thế khi bạn edit ấy, bạn có edit hỏng thì nó cũng không ảnh hưởng gì đến cả đến cái background gốc cả, đến cái background gốc ấy. Thì chỉnh đi chỉnh lại bao nhiêu lần cũng không sao. Ví dụ bây giờ mình vào, mình muốn chọn màu này. Thì bạn, ví dụ bạn muốn chuyển nó sang màu xanh đỏ tím vàng đấy, thì tô màu vào thôi. Ví dụ như này. Thì đây, bên này nó sẽ chuyển về sang màu đỏ. Các bạn đừng lo về cái việc mà nó bị mất cái hoa văn họa tiết ở trên nhé. Bạn không cần lo về cái việc nó bị mất cái hoa văn họa tiết gốc của nó ở đây đâu. Tại vì là bạn đã xóa nó trên channel alpha rồi. Thế nên là đợi tí để mình chuyển nó thành màu khác cho nó dễ nhìn. Đây. Đây, ví dụ màu xanh đi. Vậy khi bạn chuyển ra channel alpha, bạn thấy không? Thì cái phần đấy nó sẽ vẫn, đây là phần channel alpha gốc của game. Game thì người ta đã xóa nó theo đúng cái form gen và họa tiết đấy rồi. Thế nên là dù bạn tô màu gì thì nó vẫn sẽ đi theo cái đường form họa tiết đấy. Kể cả khi mà nó, khi là tô màu nó chềm lên hết như thế cũng không sao. Thế nhưng mà không nên tô màu theo kiểu này. Lý do vì sao? Vì khi bạn tô màu theo kiểu này, nó sẽ mất hết tất cả cái kiểu đổ bóng. Bạn sẽ nhìn này, để ý này. Ở vai gốc nó sẽ có những cái phần đổ bóng. Ở vai gốc nó sẽ có những cái phần đổ bóng như thế này. Khi mà mình tô màu hết lên như thế kia thì nó sẽ kiểu bị thành một cục ấy. Nó thành một cục màu, nó không có điểm nhấn, nó không có phần đậm nhạt gì hết cả. Nhìn nó khá thô và xấu ấy. Thế nên là mình khuyến khích mọi người dùng cái cách như sau. Đây. Sau khi mọi người chọn vùng nhá, thì mọi người vào image này. Quay về IRGB đã. Rồi. Chọn Huê này. Đây, các bạn chuyển màu theo cái này. Hoặc bấm Color Line, hoặc bấm Color Line này. Các bạn chuyển màu theo, nhớ chọn khi mà các bạn đổi màu trên Huê nhé, nhớ chọn cái Color Line này nhá. Rồi các bạn chuyển màu theo ý muốn của mình này. Đấy. Thì ở đây thì mình đã đổi rồi, mình muốn đổi về màu đen, ra mình để như này. Chỉ cần giảm sáng nó đi là được. Ví dụ các bạn muốn để cái này màu đen đúng không? Thì các bạn chỉ vào lại Image này, Adjustment này, chọn Huê này, hoặc là nhấn tổ hợp phím Ctrl U nhá. Ôi, giảm sáng nó xuống là được. Chết quên. Đây. Đây. Giảm sáng nó xuống là được nhá. Đấy. Còn nếu cả các bạn muốn thêm theo kiểu họa tiết hoặc pattern gì đấy ấy, thì mình cũng ất pattern vào như thế này thôi. Đấy. Các bạn ví dụ pattern này chẳng hạn. Đấy. Thì nó cũng sẽ lên như thế. Hoặc còn có rất nhiều cái cách edit khác, rất nhiều cách edit để cho các cái file này nó đẹp hơn ấy. Thì cái đấy là cũng như kiểu như là mình thì khuyến khích là vẽ tay, phối màu tay. Cái này thì là tùy mỗi khả năng của mỗi người thôi. Cái về cái việc là thao tác Photoshop thì mình thực sự mình không dạy được. Ví dụ như là file crop chẳng hạn. Đây là một cái mode khác của mình thì đây. Đây là một file, đây là file tóc. Đây là một file mode khác của mình thì mình cũng có chỉnh sửa nhiều những cái
Ví dụ như là file Frozen này. Đây là file edit của mình. Đây, cái này hoàn toàn là vẽ tay nha, phối màu bằng tay, tô tay. Cái việc tô màu như thế này thì tùy ý mọi người, mỗi người có một cách tô riêng, có một phong cách riêng. Thao tác Photoshop thế mọi người nếu muốn tìm hiểu thêm thì có thể lên mạng để tìm hiểu như thực hành nhiều thì rồi sẽ dần lên tay thôi. Mình thì cũng thuộc dạng là từ lúc bắt đầu làm mốt mới bắt đầu học làm Photoshop. Đấy, có thế thôi. Ok nhá. Ở đây mình đã edit trước rồi. Thì những cái đây mọi người thấy đấy. Edit trước rồi. Ok. Xong, sau khi mà mọi người xóa hết những cái phần linh tinh trên channel Alpha nhé, cẩn thận xóa, chú ý từng tí một nhé, cẩn thận bị xóa chêm nhé. Đấy. Sau khi mọi người check lại một lượt xem ok hết rồi thì màu sắc và xóa sung các thứ ok hết rồi thì mọi người sẽ lưu file lại. Mình khuyến khích mọi người lưu một file PSD. Ok, lưu lại một file PSD để backup, để ví dụ như là khi mà các bạn lên làm xong ấy, các bạn lên game các bạn phát hiện ra các bạn xóa chềm mất chỗ này, hoặc là xóa thừa, xóa thiếu một chỗ nào đấy, hoặc là màu sắc chưa ổn, bạn cảm thấy muốn đổi màu khác thì bạn vẫn có một file PSD để các bạn làm lại, chỉnh sửa lại một cách nhanh chóng nhất, chứ không phải làm lại từ đầu. Tất cả mọi người nên làm một file backup như thế nhá. Còn tiếp theo nữa ấy, thì còn một file nữa là chúng ta cần dùng để làm mốt, đó chính là file DDS. Đây, mọi người sẽ chọn lưu dưới dạng DDS này. Thường thì Photoshop lúc mà mới mở ra ấy, nó sẽ không có, lúc mà mới cài đặt nó sẽ không có kiểu lưu dưới dạng DDS đâu. Mọi người có thể lên mạng, lên YouTube để tìm tra theo cái kiểu là plugin DDS cho Photoshop là được. Rồi sau đấy mình lưu lại đúng tên nhá. Đây mọi người nhìn này. Đây, file texture ở trong file mình export ra từ uModel nó để tên là như thế nào thì mình phải để đúng tên này nhá. Đây là file D, thế nên mình để là close D, đúng như tên bên này. Ok. Mình lưu sẵn rồi, mình bỏ đi. Với một cái file game ấy, với một cái file mà các bạn chỉ để có mỗi là cắt vải với cả nhuộm màu như thế này này, thì thường nếu như mà mình không muốn edit thêm nhiều thì không cần quan tâm đến file M và file N. Như mình đã nói, file M là file yêu cầu, là file về chất liệu. File M là file quy định chất liệu. Mình sẽ mở lên cho mọi người xem. Mở hai file này lên cho mọi người xem. File M đó là một file quy định về chất liệu. Như mọi người thấy ở đây thì những cái phần mà có màu xanh này, những cái màu xanh này thường là những cái màu rất là sáng, nó rất là bóng ấy. File màu xanh lá cây và xanh nước biển thường nó sẽ rất là bóng. Những cái bộ ví dụ như bộ áo bơi, các bộ áo bơi thì thường sẽ dùng những cái màu xanh lá cây hoặc xanh nước biển như này. Cái bộ xanh nước biển như thế này thì nếu mà mọi người cảm thấy cái độ bóng của nó trong game ý, đó đã phù hợp với cái cảm quan mọi người rồi thì cái file M này không cần phải edit nữa. Thế nhưng nếu các bạn muốn để cho cái chất liệu nhìn nó lì hơn thì các bạn có thể làm như sau. Đó là Texture Mode này, vào chọn cái file BSD mà các bạn đã lưu sau khi edit file D ấy, và kéo nó vào đây. Đây, kéo vào, ấn Enter, và nó chọn, chuyển qua đây. Tắt những cái background đi, những cái phần về da rủng này thì cũng tắt hết đi. Ở đây thì mình để sẵn là màu đen rồi ấy, thành ra là đây, ok.
rồi sau ấn tắt nó đi và ấn Z nhé. Đây thì nó sẽ hiện những cái phần các bạn đã edit lên đây. Bình thường thì các bạn có thể là để màu đỏ, màu xanh, màu vàng. Những cái màu đấy nó sẽ rất là sáng, nên bạn lại vào cái, bạn lại bật Ctrl U lên cho mình vào cái bên này nhá. Các bạn giảm sáng xuống cho mình tầm âm 70. Nếu các bạn để màu đen như mình thì khỏi cần giảm sáng nữa, để thế cũng được. Khi mà các bạn chuyển nó về cái màu đen như thế này này thì nó sẽ làm cái chất liệu nhìn nó lì hơn, nó không bị bóng bẩy quá nữa. Như bạn mọi người nhìn thấy ở đây là cái chất liệu của nó khá là bóng ấy. Nhưng mà mình cảm thấy cái độ bóng này nó cũng khá vừa phải, nên mình cũng sẽ không edit cái file mờ này nữa. Có chăng thì mình sẽ chỉ edit cái phần, có thể tô cái màu xanh này, xanh lá cây của phần tất chân này cho nó giống với cái màu xanh của áo ấy, để cho bọn nó có độ bóng tương đương với nhau. Còn nếu mà mọi người cảm thấy rắc rối quá thì bỏ đi cũng là, không cần phải edit file M với file N. Ok, không phải edit file M. Nào, đây là file N. Các bạn sẽ nhìn thấy ở đây nhá. Các bạn sẽ thấy nó sẽ thể hiện vân của quần áo này. Tất cả các họa tiết, họa vân rồi viền các thứ nó sẽ được thể hiện ở trên file N này. Và vì các bạn không tạo thêm họa tiết mới trên file, cũng không, các bạn không tạo nên thêm họa tiết mới trên file D, thành ra là các bạn cũng không cần thiết phải edit file N. Thế nên là mình cũng bỏ qua nó. Và chỉ có file quan trọng nhất trong cái việc đổi màu ấy, nếu bạn chỉ cắt vải không ấy, nếu các bạn chỉ cắt vải thôi thì edit file D xong các bạn có thể với bước tiếp theo luôn. Còn nếu các bạn có nhuộm màu, có đổi màu quần áo thì các bạn cần phải edit file S này nhé. File S này chính là file độ tương phản màu sắc, độ tương phản màu sắc với ánh sáng, độ tương phản ánh sáng, thể hiện cái mức độ ánh sáng chiếu vào cái màu sắc đấy. Nó khi mà ánh sáng trong game nó chiếu vào quần áo thì nó sẽ ánh lên như thế nào. Các bạn có thể thấy ở đây là cái phần áo này này, nó đang để là màu đỏ, tức là khi ánh sáng chiếu vào thì nó sẽ có hiện lên những cái ánh màu đỏ. Dù rằng các bạn đã nhuộm đen quần áo nhưng mà nó sẽ vẫn ánh lên màu đỏ, tại vì file S, nếu các bạn không sửa file S này nhá, thì dù cho các bạn có sửa file D, cái phần thì vào game, cái phần khi ánh sáng chiếu vào áo nó sẽ vẫn có hiện lên ánh màu đỏ. Thế nên các bạn bắt buộc phải chỉnh sửa lại file S này nhá. Cũng làm thao tác như file M vừa nãy, kéo PSD của file D vào, Enter. Nó khác file M ở cái chỗ đó là cái phần da mà các bạn đã tô, các bạn phải để lại như này. Và sau đó các bạn lại Ctrl U lên cho mình và kéo cái line này của nó xuống. Thường ấy thì mình thường để là tầm âm 70, nhưng ở đây thì mình thấy nó vẫn sáng quá, nhất là cái phần outfit này này, nhất là phần da này. Các bạn phải kéo cho nó kiểu gì để cho nó tối hơn cái màu gốc, hiểu không? Nó phải tối hơn cái màu gốc của file S này. Ví dụ file S này ở đây là màu đỏ đúng không? Thì cái phần kéo bạn nó phải tối hơn cái màu gốc đấy thì mới được. Sau khi edit xong, sau khi kéo thế xong ấy, thì các bạn phải tiếp tục vào file, vào sau khi đã làm xong cái bước đấy thì các bạn lại xếp file lại thôi, đấy là kết thúc rồi. Thì lại xếp nó dưới dạng, xếp một file PSD để backup nhá, lưu chung vào đây, đây file PSD để backup, và lưu một file S DDS cũng lưu dưới dạng 8.8.8.8 này. Ok, sau đó lưu lại dưới dạng 8.8 thế là xong. Tại mình lưu rồi nên bỏ qua nhé. Thì sau cái bước edit đấy thì về cơ bản các bạn sẽ có một file, đó là file D, và một file nữa là file S. Nếu mà cho các bác vừa nãy, nếu các bạn không làm gì nhiều như mình thì mình có cắt một ít ở viền áo nữa để cho nó đẹp hơn. Với cả đây, ví dụ đây,
Thì vừa nãy các bạn để ý thì ở trên cái phần áo này, cổ áo này nó sẽ có một cái phần nó bị hở ra ấy. Thì mình cắt nó đi và mình làm thêm một cái đường viền áo nữa, thế nên là mình phải edit cả file N để tạo cái đường viền đấy. Ngoài ra thì file M mình cũng edit một ít nữa. Thì mình sẽ có 4 file, đó là file D này, file M này, file N này và file S. 4 file này. Còn thường ra đấy là mình cần thôi, còn bình thường mọi người thì sẽ chỉ có file D và file S thôi. Thì mình đến với cả bước tiếp theo nhá, là edit trên thao tác trên Unreal Engine Tool. Đây. Mọi người để ý nhá, cái việc đầu tiên là mọi người chọn phiên bản của Unreal Editor ấy, thì mọi người phải chọn đúng phiên bản của DNS. Ở đây thì đó chính là 4.25. 4.200 chấm mấy cũng được, nhưng phải là 4.25 nha. Nó tương ứng với phiên bản của DNS. Sau đó khi vào đây thì các bạn cần tạo một project. Mình thì có sẵn một project này rồi. Mọi người tạo một project mới nhé. Và đây sẽ là tạo một lần dùng hết đời luôn. Tất cả mọi cái việc edit sau này các bạn đều chỉ tạo trên cái project này thôi. Thì để tạo project mới thì làm thế nào? Đầu tiên là các bạn chọn game, next này, chọn đến hay chọn blank nhé, next này. Những cái phần này không cần quan tâm. Cái con quan tâm đó là location. Mình thì mình lưu ở D, các bạn có tùy lưu nữa. Bên này thì sẽ là tên của project, đặt tên tùy ý, abc xyz thì tùy ý, sau đó ấn create project là được. Bây giờ new này, đây mình tạo cho mọi người một project mới. Rồi, đây là giao diện bên trong Unreal Engine Tool. Thì cái việc đầu tiên các bạn cần làm đó là tạo thư mục đường dẫn đúng với thư mục đường dẫn của BNS. Như mình vừa nói, cái thư mục mà chúng ta cần đó chính là này. Như mình vừa nói, nhưng mà mọi người sẽ có thể cái thư mục này mọi người có thể xem ở trên UModel. Thì đây chúng ta sẽ có game này, art này, character này, và trong đó là có arc và clock là hai cái phần mà chúng ta hay edit nhất. Thì chúng ta cũng làm y chang như vậy. Tạo new folder. Trong tạo một cái folder nhá. Đây mọi người để bấm vào đây này thì nó sẽ hiện cái thanh, mọi người ấn vào cái này nhá thì mọi người nó sẽ hiện cái thanh đây file content này. Bạn ấn vào cái sâu này thì sâu và 2 này nhá, thì nó sẽ hiện được cái thư mục thì sẽ dễ theo dõi hơn. Tạo một cái file thư mục add này. Sau add thì đến gì? Sau add thì đến add, sau add này đến character, tạo một thư mục character. F2 trong add tạo một thư mục character này. Ok. Rồi kích vào character, chọn thư mục cloth. Hôm nay chúng ta edit outfit mà thì mình tạo trước một thư mục cloth nhé. Tạo thư mục cloth này. Ok. Trong thư mục cloth này thì có phải là sau khi đến chính là đến thư mục file game đúng không? Thì cái file game này chúng ta phải sử dụng đúng chuẩn cái tên của cái file game, cái tên của cái file mà mình muốn edit. Hôm nay thì mình edit file 60
Mình edit file 60121 đúng không? Thì cái file này các bạn có để ý cái phần hình đô la đằng sau này không? Nó chính là cái phần tiếng Hàn mà nó không hiển thị được ấy. Thế bây giờ phải làm như thế nào? Thì chúng ta phải unpack file. Như mình biết thì cái file ở đây mình đã unpack sẵn rồi. Cái file 60121 này này nó sẽ nằm ở trong file pac35. Đây. Các bạn vào file pac35, unpack cái file pac35 rồi sau đấy. Đây 62121, 60121. Bạn copy cái tên của nó. Đây, sẽ tạo một folder. Đúng chưa? 60121. Đấy. Click vào. Trong file này thì chúng ta bây giờ chúng ta đang tạo file cho Jun đúng không? Cho Tập Thiên thì là cool. Lại tạo thêm một folder nữa. Cứ đúng theo cái thanh thư mục của nó, cái cây thư mục của nó là được. Cool. Mình edit texture không liên quan đến met với con, thế nên mình sẽ chỉ cần tạo một thư mục texture thôi. Đây. Sau khi bạn tạo được cây thư mục như thế này rồi nhá, thì việc tiếp theo đó đấy là kéo những cái file DDS này này. Thì cái file DDS mà các bạn đã edit, D này, MNS vào đây, kéo thẳng vào. Ok. Đây. Kiểm tra lại một lượt. Ok rồi. Đây bạn quan trọng đây là kiểm tra này nhá, kiểm tra xem là đã xóa hết những cái phần quan trọng chưa. Đây, bạn đã xóa hết những cái phần bạn muốn xóa chưa? Ở đây là xóa hết rồi. Đây, mọi người thấy đây. Ok, sau khi ấn vào đây, mọi người nhìn thấy dấu sao ở đây không? Dấu sao ở bên cạnh này không? Nghĩa là file chưa được lưu. Bạn ấn vào save all để lưu nó. Save selector, ok. Mất dấu sao đấy nghĩa là đã save rồi. Và vào file. Và bây giờ chúng ta sẽ tiến hành cúp lại file này. Vào file. Chọn Pack Project. Chọn Windows 64 bit này. Rồi sau đó select folder, save. Cái lần đầu tiên, trong cái lần đầu tiên mà mọi người tạo project, cái lần đầu tiên tạo project và lần đầu tiên cúp file ấy, thì cái thời gian cúp nó sẽ có thể là hơi lâu so với cực kỳ lâu, khá là lâu, 15-30 phút gì đấy. Nó tùy theo cái lượng file các bạn cúp ấy. Thế nên nhưng mà không sao. Chỉ cần trong cái lần đầu đấy nó lâu thôi, còn những cái lần sau ấy, dù bạn tạo bao nhiêu project là nó cũng làm rất là nhanh. Vì nó không phải loát lại nữa. Nó chỉ chậm trong lần đầu thôi. Đấy, nó vừa kêu tích tích như thế là nó đã làm xong rồi. Thì mình đã xong cái này, mình tắt nó đi. Thì phần tiếp theo đó chính là phần reback. Ok. Phần reback thì các bạn phải làm thế nào? Mình tạo một file folder đấy, reback nhé. Ok. Để cái file texture này này, các bạn tạo file, đầu tiên các bạn tạo một folder, đặt tên cho nó, tên tùy thích, các bạn muốn đặt tên thì cũng được. Ví dụ như là mình sẽ đặt 60121 cool text mode đây. Và sau đấy cũng giống, nó khác so với cái mode swap ở chỗ đó là vì cái texture này bạn muốn sửa cho chính cái bộ outfit đấy, thế nên là cái mà các bạn cần lấy đó chính là đường link dẫn, cái path dẫn đến cái đúng cái path chính xác của cái outfit đấy chứ, hiểu không? Các bạn sẽ đến vào cái path chính xác của cái outfit đấy. Mình unpack nó trong file pac35 này, thì mình vào đây. Đó, 121 cú này, texture. Store full path. Ok. Copy đường dẫn này vào. Bình thường khi làm file mode, ví dụ như là muốn mode
bộ này, muốn mốt bộ outfit này vào đây, các bạn muốn mốt bộ này vào outfit hồng môn thì các bạn sẽ chọn đường dẫn của outfit hồng môn, đúng không? Thế nhưng bây giờ các bạn muốn chỉnh sửa texture, chỉnh sửa cho chính cái bộ outfit này thì các bạn chỉ việc chọn đường dẫn của chính bộ outfit này thôi, không cần phải đổi gì cả. Đây, texture ở đây nó có phần texture gốc đúng không? Thì xóa hết đi. Texture gốc cũng không phải xóa đâu, bạn cứ để đấy rồi sau replace là được. Tiếp theo đấy là cái phần texture mà các bạn đã cúc, nó nằm ở đâu? Thì vừa nãy các bạn lưu project ở ổ D đúng không? Mình đặt tên project là new thì nó sẽ nằm ở ổ D, ngay trình hình ngay ngoài ổ D này. Các bạn vào new, vào phần save, đây, vào phần cúc, vào save và chọn cúc nhé. Windows này, engine này, Windows no editor nhá, vào engine này, vào content này, chết nhỉ. Đây, đúng không? Vào Windows này, vào cúc này, vào Windows này, chọn new này. Cái phần new này chính là cái phần file project của bạn ấy. Vào phần new này, chọn content này, chọn add này, chọn character này, class 60121, file cool này, texture này. Đây là những cái file mình đã copy, mình copy nó, C, paste, replace. Ok, thế là xong. Nếu mà mọi người chỉ edit mỗi file D, file S thì ở trong này nó sẽ chỉ có D và S thôi. Thì paste thẳng vào đây là được. Cũng chỉ paste copy D và S rồi copy hết những cái file ở trong file D và S tất cả nhá. Tại vì mỗi file nó sẽ có 3 file này, mỗi file texture D, MNS nó sẽ có 3 file này. Copy hết rồi replace, paste sang bên này replace là xong. Ok, sau khi đã làm xong như thế rồi thì chúng ta reback lại nó thôi, bật tool lên, kéo nó vào, reback. Ok. Chết quên. Đây là nó là một cái lỗi đây này. Tại sao không reback được? Tại vì cái tên file này mình đang để tiếng Việt. Mình không được để tiếng Việt, cái file cái tool ấy nó không nhận được. Phải để tiếng đây, reback thôi. Để tiếng Anh ấy. Cái tool nó mới nhận được. Đấy, ok, xong luôn. Bạn copy nó. Thường ấy mọi người nên để cái file pack này với cả file cook ấy, nó làm một cái shortcut ở ngoài này thì cho nó tạo thành một cái shortcut ở bên ngoài này thì bạn kích vào là vào được luôn ấy, đỡ phải đi nhiều đường link ấy. Đây, bạn paste nó vào đây rồi sẽ lại tạo một file zip. Ở ngoài này bạn chọn một file zip, bất kỳ file zip nào cũng được, thoải mái. Đây, zip này. Rồi kể cả chọn thẳng một cái file zip của một cái mốt cũ của bạn cũng được, ví dụ như này, P, rồi đổi tên nó theo đúng cái tên này là được. Đấy, thế đây là xong. Thì chính cái bộ này, nếu bạn làm như thế thì chính cái bộ outfit này ở trong game nó sẽ chuyển về cái texture này. Ví dụ như là bạn sửa bộ bạch huyết thì cái bộ bạch huyết nó sẽ thay đổi. Bạn sửa bộ hồng kim điệp thì chính bộ hồng kim điệp nó sẽ thay đổi. Còn nếu mà bạn muốn sau khi bạn chỉnh sửa cái này và bạn muốn swap nó sang một bộ khác ấy, thì cũng như thế thôi. Bạn chỉ cần tạo thêm 2 file swap, pet và map nữa là xong, rồi để vào nó chung với nhau là được. Như ở đây mình đã để chung với nhau này, file met này. Như ở đây mình đã để chung với nhau này, file met này, file map này và file text này. Mình để 3 file này ở chung với nhau, thế là xong. File met và map này là file swap, còn file text này là file text vừa mới tạo. Các bước nó dài như thế thôi, như là làm cũng khá là đơn giản. Mọi người làm vài lần là quen ấy. Nếu mà có thắc mắc gì thì có thể inbox mình
gọi là hỏi thẳng ở trên Discord nhé. Hẹn mọi người trong lần tới. Cảm ơn ạ. Chúc mọi người làm mốt thành công. Yên tâm là cái này lần đầu làm thì nó sẽ sai lên, sai xuống, sai tái, sai hồi. Không ai làm một lần mà nó xong ngay được cả. Cứ từ từ, từ tốn rồi mọi việc tự đâu vào đấy. Càng sai nhiều, trình lên càng nhanh. Thôi, tạm biệt mọi người nhé.